Bé An chơi tắm mưa với bé Duyên. Chơi cái hồ ở đây đây. Đứng đó đó con, đừng cho nó vô, đừng cho nó vô, không biết nó. Nó không vô đâu, nó sợ vô. Hôm qua nó sợ đó. Không có cái gì nó không sợ rồi. Nó sợ sợ đó, nó không sợ leo vô rồi. Đâu có đâu. Nó có mà. Không có đâu, nó học gì bữa nay. Không có nữa. Nó có. Không có nữa. Ủa, đừng nó sợ chưa, nó sợ chạy đó, nước văng nó sợ chạy đó. Đó, văng cho nó đó. Đừng tắt, đừng tắt, nó sợ con. Nó sợ nó chạy chưa. Nó đi đó. Nó sợ, đi chơi cho con, chơi chơi, chơi chơi đi. Không vô đâu, không vô đâu con. Không vô đâu, nó sợ. Sao nó sợ đâu? Nó sợ, nó sợ, đừng có vô. Con vô đi, con vô, vô tắm đi. Con bơi đi, bơi, bơi, bơi. Con ăn, bơi không? Không, nó sợ. Nó chỉ chơi cái giòi đó mà. Con vô đi. Nào, nào, nào.
đi từ từ hả? Ừ, từ từ. Ngày mai nó mới vô được con. Để cho nó đi từ từ hả? Ừ. Nó không vô con, không vô, cậy nó đi. Nó sợ đó. Nó cái gì nó sợ đó con. Con nằm đó con chơi mình đi. Dưới không? Được rồi, lạnh. Nhưng mà tắm hồi nó hết. Ừ. Nằm trong đó nó hơi lạnh à. Nghe nó sợ kìa, kệ nó đi. Con đừng có nhảy mạnh quá đau giò nha. Nhẹ nhẹ thôi. Nhẹ nhẹ thôi. Tại làm gỗ đó con, đau đó. Đó. Mốt bỏ banh vô. Bỏ banh vô hả? À, mốt bỏ banh vô. Đó, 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 chừng chứng nó. Ta có banh, banh nhỏ quá. Ê, đừng có sợ, nó sợ. Đừng tát nó sợ. Yeah.